Còn 15 phút trước tin non-farm, trên màn hình có 3 việc cùng lúc, một lệnh đang lỗ, một lệnh đang lời và một lệnh chờ chưa khớp. Bạn nên đóng hết để tránh biến động, giữ nguyên vì đã có điểm dừng lỗ, hay chờ thêm vài phút rồi mới quyết định. Đây là lúc một cú bấm cảm tính có thể phá toàn bộ kế hoạch. Đóng mọi lệnh trước tin không phải lúc nào cũng đúng, giữ mọi lệnh vì sợ bỏ lỡ cũng không đúng. Câu trả lời phụ thuộc vào luận điểm giao dịch, số tiền rủi ro còn lại, chênh lệch giá mua bán đang hiển thị, điều kiện ký quỹ và cách lệnh có thể được thực thi khi thị trường chạy nhanh. Trong video này, tôi sẽ đưa bạn qua một quy trình 15 phút trước tin non-farm hoặc CPI. Ta sẽ xây 3 cổng quyết định dùng chung, rồi áp chúng vào lệnh đang lỗ, lệnh đang lời và lệnh chờ chưa kích hoạt. Cuối video, bạn có một phiếu một trang để biết lúc nào giữ, giảm, đóng, hủy hoặc không vào lệnh mới. Đây là mô hình giáo dục về quản trị rủi ro, không phải tín hiệu mua bán và không dự đoán kết quả NFP hay CPI. Chênh lệch giá mua bán, HMA, thanh khoản và cách khớp lệnh có thể khác theo mã sản phẩm, loại tài khoản và thời điểm. Hãy kiểm tra dữ liệu hiện tại trên tài khoản của bạn và chỉ dùng mức rủi ro đã được viết trước. Non-farm và CPI có lịch công bố chính thức, nhưng lịch chỉ cho biết thời điểm dữ liệu được phát hành. Nó không nói thị trường chắc chắn tăng hay giảm, cũng không đảm bảo phản ứng đầu tiên sẽ là phản ứng cuối cùng. Vì vậy, quy trình trước tin phải quản lý trạng thái lệnh, không được biến thành trò đoán con số. Bước đầu tiên là xác minh đúng sự kiện, ngày, giờ và múi giờ. Hãy đối chiếu lịch chính thức với lịch kinh tế trên nền tảng đang dùng. Đừng dựa vào ảnh chụp cũ hoặc giờ bạn nhớ từ tháng trước, chỉ cần lệch một múi giờ, toàn bộ quy trình 15 phút có thể bắt đầu sai thời điểm. Điểm dừng lỗ định nghĩa nơi bạn muốn thoát, nhưng trong biến động nhanh, giá thực thi có thể khác mức kỳ vọng. Zip và thiếu thanh khoản có thể làm kết quả thực tế lệch khỏi phép tính lý thuyết. Điều đó không có nghĩa điểm dừng lỗ vô ích, nó có nghĩa bạn không được coi một con số trên màn hình là bảo hiểm tuyệt đối. Chênh lệch giá mua bán là khoảng chênh giữa giá mua và giá bán, và nó có thể thay đổi theo điều kiện thị trường. Một thiết lập nhìn hợp lý khi chênh lệch giá mua bán bình thường có thể trở nên quá đắt hoặc kích hoạt lệnh sớm hơn dự kiến khi chênh lệch giá mua bán mở rộng. Vì vậy, bạn phải nhìn chênh lệch giá mua bán sống ngay trước quyết định, không dùng mức trung bình để tự trấn an. HMA hay yêu cầu ký quỹ cao hơn có thể xuất hiện quanh một số điều kiện hoặc sự kiện. HMA không dự báo hướng giá, nó chỉ thay đổi lượng vốn cần để mở hoặc duy trì giao dịch theo quy định hiện tại. Hãy kiểm tra biểu tượng và thông tin đang hiển thị, thay vì ghi nhớ một tỷ lệ cố định rồi áp cho mọi lần. Khi đồng hồ còn 15 phút, việc đầu tiên là tạm dừng mọi cú bấm mới, không đuổi giá, không thêm vị thế để gỡ, không đặt lệnh chờ chỉ vì sợ lỡ sóng. Bạn chuyển từ chế độ tìm cơ hội sang chế độ kiểm kê rủi ro. Quy tắc này tạo khoảng trống để quyết định trước khi cảm xúc tăng tốc. Mở danh sách lệnh đang mở và lệnh chờ, chụp hoặc ghi lại từng mã sản phẩm, hướng lệnh, khối lượng, điểm vào, điểm dừng lỗ, lãi lỗ hiện tại và số tiền tối đa dự kiến mất nếu điểm dừng lỗ bị chạm. Nếu một lệnh chưa có điểm dừng lỗ hoặc chưa tính được rủi ro tiền, đó đã là một cảnh báo cần xử lý trước tin. Màu xanh hay đỏ chỉ mô tả trạng thái hiện tại, nó không cho biết danh mục sẽ mất bao nhiêu nếu nhiều lệnh cùng phản ứng với đô la Mỹ. Hãy cộng rủi ro theo tiền và xem các vị thế có đang phụ thuộc vào cùng một kịch bản hay không. 3 mã sản phẩm khác nhau vẫn có thể tạo một rủi ro tập trung. Lệnh chờ chưa khớp vẫn là một cam kết có điều kiện, ghi rõ loại lệnh, điểm vào dự kiến, điểm dừng lỗ, khoảng cách tới giá hiện tại và thời hạn tồn tại. Câu hỏi không phải lệnh này đã lỗ chưa, mà là nếu nó kích hoạt trong vài giây biến động, kết quả có còn giống thiết lập mình đã thiết kế hay không. Bên cạnh từng lệnh, ghi chênh lệch giá mua bán đang hiển thị và so với mức bình thường mà kế hoạch của bạn cho phép. Không cần một ngưỡng chung cho tất cả sản phẩm, mục tiêu là phát hiện khi chi phí hoặc khoảng cách khớp lệnh đã vượt điều kiện bạn dùng để xây thiết lập ban đầu, nếu vượt, thiết lập đã thay đổi. Tiếp theo, kiểm tra HMA nếu nền tảng đang cảnh báo, cùng ký quỹ và vốn khả dụng, đừng nhầm ký quỹ với số tiền rủi ro tại điểm dừng lỗ. Đây là hai lớp khác nhau, ký quỹ quyết định khả năng vận hành vị thế, điểm dừng lỗ và cách thực thi quyết định khoản lỗ dự kiến, cả hai đều phải còn nằm trong giới hạn đã viết. Trước ngày có tin, kế hoạch nên ghi sẵn 3 ngưỡng, mức rủi ro tiền tối đa, chênh lệch giá mua bán tối đa chấp nhận và điều kiện nào khiến bạn hủy lệnh chờ hoặc ngừng vào lệnh mới. Nếu chưa có các ngưỡng đó, đừng sáng tác chúng trong 5 phút cuối, lúc ấy, lựa chọn thận trọng là giảm quyết định chứ không tăng quyết định. Sau phần kiểm kê, mỗi lệnh chỉ đi tới một trong 5 hành động, giữ nguyên, giảm khối lượng, đóng lệnh, hủy lệnh chờ hoặc không mở lệnh mới. Để chọn đúng nhánh, ta không nhìn cảm giác, ta đưa lệnh qua 3 cổng theo cùng một thứ tự, luận điểm, ngân sách rủi ro và khả năng chấp nhận kết quả. Cổng 1 hỏi, lý do vào lệnh và điểm vô hiệu còn nguyên không? Nếu cấu trúc đã sai trước khi tin ra, bạn không cần đợi tin xác nhận thêm. Một lệnh không còn luận điểm không được cứu bằng hy vọng, đóng hay giảm lúc này là xử lý một thiết lập đã hỏng, không phải né tin. Cổng 2 hỏi, nếu chênh lệch giá mua bán rộng hơn, khớp lệnh lệch và giá chạy nhanh, kịch bản xấu đã định nghĩa có còn trong ngân sách không? Bạn không cần đoán mức trượt chính xác, chỉ cần biết biên an toàn hiện tại có đủ hay đã quá sát giới hạn. Nếu một sai lệch nhỏ cũng phá ngân sách, vị thế đang quá lớn. Cổng 3 hỏi một câu rất thực tế, nếu lệnh chạm điểm dừng lỗ hoặc bỏ lỡ cú chạy sau khi bạn đóng, bạn có chấp nhận được mà không trả thù thị trường không? Nếu câu trả lời là không, khối lượng hoặc kỳ vọng đang vượt khả năng chịu đựng, quyết định tốt phải bảo vệ cả tài khoản lẫn hành vi sau sự kiện.
Thứ tự đúng là luận điểm trước, rủi ro sau, rồi mới đến cảm xúc chấp nhận, không bắt đầu bằng câu tôi đăng lời bao nhiêu hoặc tôi không muốn mất cơ hội. Lãi lỗ hiện tại là dữ kiện, không phải quyền ưu tiên, khi cả ba cổng đều đạt, bạn mới cân nhắc giữ, chỉ cần một cổng không đạt, phải giảm rủi ro. Ví dụ thứ nhất, một lệnh đang âm nhưng điểm dừng lỗ vẫn ở đúng điểm vô hiệu và luận điểm chưa bị phá, màu đỏ không tự động yêu cầu đóng. Ta ghi 3 dữ kiện, khoản lỗ hiện tại, khoản lỗ tối đa tại điểm dừng lỗ và phần ngân sách, còn lại sau khi tính các vị thế liên quan. Ngay trước tin, nhà giao dịch thường nới điểm dừng lỗ để tránh bị quét hoặc thêm vị thế để kéo giá trung bình. Cả hai hành động đều làm thay đổi rủi ro sau khi thiết lập đã được thiết kế. Nếu bạn phải rời điểm vô hiệu chỉ để sống qua bản tin, đó không còn là lệnh ban đầu nữa, không dùng tin để hợp thức hóa việc phá kế hoạch. Nếu luận điểm còn nguyên, tổng rủi ro vẫn trong ngân sách và bạn chấp nhận được kết quả, có thể giữ đúng kế hoạch. Nếu vị thế quá lớn nhưng thiết lập chưa hỏng, giảm khối lượng là một nhánh hợp lệ. Nếu luận điểm đã sai hoặc kịch bản xấu vượt giới hạn, đóng lệnh trước tin, không nới điểm dừng lỗ để trì hoãn. Trình tự là xác nhận đúng mã sản phẩm, ghi lại khối lượng và điểm dừng lỗ, tính rủi ro tiền, chọn giữ, giảm hay đóng, rồi kiểm tra lại danh sách lệnh đang mở. Sau thao tác, chụp trạng thái mới để chắc chắn không còn khối lượng thừa hoặc lệnh trùng, một quyết định rõ ràng tốt hơn 3 cú bấm vội ở phút cuối. Ví dụ thứ hai, lệnh đang có lợi nhuận, cảm giác an toàn lúc này rất dễ đánh lừa, lợi nhuận nổi có thể thu hẹp nhanh, còn điểm dừng lỗ đặt quá gần có thể bị ảnh hưởng khi chênh lệch giá mua bán thay đổi. Ta vẫn dùng 3 cổng cũ, không cấp cho lệnh màu xanh một ngoại lệ đặc biệt. Đừng nói đây là tiền của thị trường nên mất cũng được, cho tới khi vị thế đóng, lãi lỗ vẫn là một phần của tài khoản. Nếu giữ, hãy biết chính xác mức tệ nhất bạn chấp nhận sau tin. Nếu muốn khóa một phần kết quả, giảm khối lượng hoặc đóng theo kế hoạch đã viết, không tùy hứng rời điểm dừng lỗ sát giá. Lệnh lời có 3 nhánh chính, giữ nguyên khi luận điểm, rủi ro và biên thực thi đều đạt, giảm một phần khi muốn hạ biến động nhưng vẫn giữ phần còn lại theo thiết lập. Đóng khi lợi nhuận hiện tại đã đạt mục tiêu của kế hoạch hoặc điều kiện trước tin không còn phù hợp, không có một nhánh đúng cho mọi lệnh. Trước khi thao tác, hãy viết một câu hoàn chỉnh, chẳng hạn, tôi giữ nửa vị thế, điểm dừng lỗ không đổi, mức lỗ tối đa còn lại là X đô. Câu này buộc quyết định có khối lượng, vị trí thoát và số tiền. Nếu bạn không viết được câu đó, nghĩa là lựa chọn vẫn còn mơ hồ và chưa sẵn sàng để giữ qua tin. Ví dụ thứ ba là lệnh chờ chưa kích hoạt, nó có thể nằm đúng trên vùng bạn muốn mua hoặc bán, nhưng điều kiện lúc tin ra có thể khác hoàn toàn lúc đặt lệnh, chênh lệch giá mua bán rộng hơn, giá nhảy qua mức dự kiến hoặc HMA thay đổi. Lệnh chờ cần được đánh giá như một lệnh có thể xuất hiện ngay lập tức, không phải một dòng vô hại. Nếu điểm vào bị kích hoạt ở mức lệch đáng kể, khoảng tới điểm dừng lỗ và tỷ lệ lợi nhuận rủi ro có thể thay đổi. Nếu chênh lệch giá mua bán đã vượt ngưỡng hoặc khối lượng không còn phù hợp với điều kiện ký quỹ, thiết lập ban đầu không còn nguyên, bạn không cần đợi lệnh khớp rồi mới phát hiện, hãy kiểm tra những điều này khi nó vẫn còn là lệnh chờ. Giữ lệnh chờ chỉ khi điểm vào, điểm dừng lỗ, khối lượng, thời hạn và điều kiện thực thi vẫn nằm trong bộ quy tắc đã kiểm chứng. Nếu một dữ kiện không đạt, hủy lệnh chờ trước tin, đừng kéo điểm vào chạy theo giá hoặc nới điểm dừng lỗ để cho lệnh dễ sống. Hủy một cơ hội không còn đúng rẻ hơn sửa một lệnh đã khớp sai điều kiện. Nếu chưa có bộ quy tắc riêng cho giao dịch tin đã được thử nghiệm, nhánh mặc định cho lệnh mới là không vào, bạn không mất tiền vì đứng ngoài một chuyển động chưa hiểu. Cảm giác bỏ lỡ thường kéo nhà giao dịch vào đúng lúc chênh lệch giá mua bán, tốc độ và cảm xúc đều cao nhất, cơ hội sau tin vẫn tồn tại, vốn mất đi thì khó phục hồi hơn. Không dùng một mốc phút cứng cho mọi sự kiện, hãy quay lại khi chênh lệch giá mua bán trở về vùng kế hoạch cho phép, giá có cấu trúc đọc được, nền tảng phản hồi bình thường và bạn có điểm vào cùng điểm vô hiệu mới. Nếu 4 điều chưa rõ, tiếp tục quan sát, việc tin đã công bố không tự động biến thị trường thành dễ giao dịch. Bạn có thể chia quy trình thành 3 nhịp, 15 phút, dừng lệnh mới và trục danh mục, 10 phút, kiểm chênh lệch giá mua bán, HMA, rủi ro tiền và lệnh chờ. 5 phút, hoàn tất giữ, giảm, đóng hoặc hủy, sau đó không đổi quyết định nếu không có dữ kiện mới, 3 nhịp giúp tránh dồn mọi việc vào giây cuối. Checklist trước tin có 6 ô, 1. Đúng sự kiện và múi giờ, 2. Đủ lệnh đang mở và lệnh chờ, 3. Điểm dừng lỗ và rủi ro tiền rõ, 4. Chênh lệch giá mua bán sống còn trong ngưỡng, 5. HMA và vốn khả dụng đã kiểm, 6. Mỗi lệnh có một hành động bằng câu hoàn chỉnh, thiếu một ô, bạn chưa hoàn tất quy trình. 3 lỗi phổ biến nhất là nới điểm dừng lỗ vì sợ bị quét, để lệnh chờ tồn tại vì nghĩ chưa có rủi ro và mở thêm lệnh vì sợ bỏ lỡ. Một lỗi khác là nhìn từng lệnh riêng mà quên tổng phơi nhiễm với đô la Mỹ. Quy trình 15 phút phải giảm sự bất định, không được tạo thêm quyết định mới. Hãy đặt 3 tình huống cạnh nhau, lệnh đăng lỗ, kiểm luận điểm và không nới điểm dừng lỗ, lệnh đăng lời, lợi nhuận nổi không phải bảo hiểm, giữ, giảm hoặc đóng theo kế hoạch, lệnh chờ, kiểm lại điểm vào, chênh lệch giá mua bán, HMA và hủy nếu điều kiện đổi, cả 3 đều đi qua cùng 3 cổng trước khi có hành động. Trên phiếu một trang, dòng đầu là lịch và đồng hồ, dòng 2 là lệnh đang mở, lệnh chờ, lãi lỗ, điểm dừng lỗ và rủi ro tiền. Dòng 3 là chênh lệch giá mua bán sống cùng HMA, sau đó là 3 câu hỏi, luận điểm còn nguyên, kịch bản xấu còn trong ngân sách và bạn chấp nhận được kết quả, câu trả lời dẫn tới giữ, giảm, đóng, hủy hoặc đứng ngoài. Trước tin non-farm hoặc CPI, mục tiêu không phải đoán đúng cây nến đầu tiên,
Mục tiêu là để không có lệnh nào trong tài khoản mà bạn không hiểu vì sao nó còn tồn tại. Hãy tạo phiếu 15 phút trên tài khoản demo, đi qua đủ 3 tình huống và chỉ giữ rủi ro mà bạn đã chọn trước khi thị trường tăng tốc.